Và ok, xin chào các bạn đã quay lại với channel của mình. Và mình chính là Nghĩa Gamer 1406 đây. Và các bạn cũng thắc mắc khá lâu rồi mình cũng chưa ra video phải không? Tại mình cũng khá nhiều công chuyện lặt vặt nên không thấy ra được. Và công chuyện đó chạy dài trong 3 tới 4 tháng. Rồi và hôm nay mình rất vui khi được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một thử thách, đó chính là rai bằng trái âm nhạc nha các bạn. Hiện tại thì cũng chắc giờ là ai cũng biết gốc rách là 20 tới 21 là gốc rách rồi. Dragon Rêu Quốc thì cũng sắp ra rồi. Mình đang rất mong đợi cho cái trái rồng ấy. Và hiện tại có một bạn đang rủ mình đi rai. Mình sẽ bị chip và đi với bạn đấy. Được rồi, let's go. Ui, event Noel đã spam nữa rồi. Đúng lúc thì chơi, canh ngay lúc ta đi ra thì kể đi làm luôn. Tiếp tục nha.
Ây da, bị gì trời? Không di chuyển được. Hảo game. Và mình cũng đã thua trong lần raid đầu tiên rồi các bạn ơi. Ai chán thiệt sự, cái máy đi bị gì vậy? Ui. Và Hòa vẫn còn spam, Hòa vẫn chưa spam chứ. Lộn. Bắt đầu đi thôi, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Mong lần này cái áo choàng với cái trái nào đó xịn xịn tí. Mà mình thắc mắc các bạn thi chưa nhờ? Trường mình thì tuần sau mới thi. Giờ thì đi tiếp thôi. Tới nơi rồi các bạn ơi. Tới nơi rồi. Mong nhận món quà nào đó cho nó ngon tí nào. Trong thời gian mình chờ đợi mình sẽ đi lấy chút đồ ăn thôi. Vừa mở tủ ra là thấy hai chai Nutrifood ngon lành cành đào trong đây rồi. Hương dâu và hương cam, hương vị sữa Hy Lạp. Mấy bữa nay thấy ta quảng cáo uống rất ngon, bữa nay mình uống thử nha các bạn. Được rồi, let's go, đi thôi. Rồi, đủ rồi nhá. Chén thôi. Quất. Thấy người ta quảng cáo thử uống biến thành cái bà nào mà giống giống bên Hy Lạp vậy đó, xinh đẹp đó, tôi uống thử coi có biến hình không nha các bạn. Nghe cốc đã không? Cùng với đó là tôi sẽ ăn chặt một vài cái. Đầu tiên là tinh kẹo Snick gì đó. Ui. Tiếp theo là một bento nha các bạn. Cái ly sẵn rồi. Ui ra. Rồi uống đi đâu trước đi. Xì ngon lành. Mùi thơm lắm. Nhớ là người ta chỉ là lắc lên đi uống. Lắc cái đó. Nhìn này nó khá là đặc các bạn ơi. Và đây là bạch bento siêu cay. Ăn vô cay xé lưỡi mặc dù tôi không biết ăn cay. Từ nhỏ tới lớn bây giờ chắc ai cũng đã ăn được bạch bento rồi, cũng phải biết cái độ cay nó là cay tới mức cỡ nào.
cái ông sau đó mình lát cũng banh đấy. Qua ơi lụm chót. Ui trái Pika. Vãi hôm nay ra leo bắt kìa. Ui đi đâu đây? À mấy anh trai này rủ mình đi săn Levi. Rồi ba đứa thao săn bay. Giải thích với các bạn ba đứa thao săn. Còn hai. Thôi nhưng mình sẽ không đi săn đâu. Mình sẽ đi làm thử thách tiếp nha. Sau gần 1 tiếng đồng hồ kiếm người rai thì cũng đã có rồi. Và quà thì cũng spam luôn nên mình sẽ nhận quà trước rồi rai. Quà rơi. Lộn. Thính lộn, quà rơi. Ánh sáng nữa. Phải. Bây giờ đi rai thôi.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze that burning down. Can't be afraid to live this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll go down the line. Coming just like the sunrise. We gonna let it end tonight. We gonna let it end tonight. We gonna let it end just like the sunrise. We gonna let it end.
coming just like the sunrise. Oh, we gonna let it rain tonight. We gonna let it rain tonight. We gonna let it just like the sunrise. We gonna let it rain. I see danger in your eyes. They know we're more down the line. Coming just like the sunrise. Và ok, video mình chỉ đến đây thôi. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like, một sub và nhớ đăng ký kênh nhé. Tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở video sau.